Bệ hạ có thể cho thần xin một điệu nhảy được không? Ta cứ nghĩ thể khiêu vũ của thiếu gia Sâu Lân đã lấp đầy từ lâu rồi, vẫn luôn để dành cho ngài. Từ khoảnh khắc ngài bước vào đại sảnh, ngài đã cướp đi tất cả ánh nhìn của thần. Hy vọng có vinh hạnh được cùng khiêu vũ một bàn với vương bệ hạ. Đúng là cố chấp thật đấy. Nhìn kìa, đó là ai thế? Mau nhìn xem, Tây Cảnh Minh Châu và đoàn trưởng thánh kỵ sĩ. Thật là xứng đôi. Tâm ý của thần dành cho ngài vốn không phải là bí mật, cả đế quốc này đều biết. Thần muốn đứng bên cạnh ngôi sao của Gitazer. Ngôi sao thì cứ treo trên bầu trời là được rồi, hái xuống liền sẽ rơi rụng mất. Buổi khiêu vũ thật là náo nhiệt quá. Nghe nói Vu Vương của Gitaza cũng được mời tham dự. Một điệu nhảy, xin hãy cho thần một điệu nhảy, để thần chứng minh rằng mình không chỉ nói suông. Bệ hạ, suốt 29 năm qua, đây là lần đầu tiên thần biết hai chữ rung động viết thế nào. Mỗi một nụ cười của ngài, mỗi một cái nhíu mày, thậm chí cả khi ngài từ chối dáng vẻ lịch sự mà tàn nhẫn ấy, đều khiến thần mê mẩn. Cách nói chuyện của nhà Sâu Lân đều táo bạo và trực tiếp như thế sao? Chỉ chân thật đối với người thôi. Xin đừng trốn tránh thần nữa, bệ hạ. Chỉ một điệu nhảy thôi, nhưng đừng hiểu lầm. Đây chỉ là lễ nghi ngoại giao. Cảm ơn bệ hạ. Đối với thần mà nói, mỗi một cơ hội được tiếp cận ngài đều là món quà. Điệu nhảy này, thần đã chờ đợi cả tối rồi. Thiếu gia Sâu Lân, ngài không sợ lời đồn đại của đế đô ngày mai à? Nói rằng người thừa kế của nhà Sâu Lân bị Vu Vương, ngoại quốc mê hoặc đến mất hết tâm trí. Thần chỉ mong cả thiên hạ đều biết. Thần, hắn giết von Sâu Lân. Lần đầu tiên trong đời này, muốn chiếm một người làm của riêng. Lời đường mật nghe lọt tai đấy. Nhưng ngài quá nguy hiểm rồi. Hãy cho thần cơ hội, Endymion. Thần nguyện vượt qua mọi gai góc. Chỉ cần ngài chỉ cho thần một hướng đi. Chơi vui chứ? Vu Vương bệ hạ, thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân, bản lĩnh ghim người ta lên tường này của ngài quả là khiến người ta bất ngờ đấy. Gia huấn của nhà Arcesian từ lúc nào lại có thêm trò dùng từ hình ép cung thế này rồi? Ép cung, ta cần phải gặng hỏi gì à? Sự ưu ái mà các hạ thể hiện với thiếu gia Sâu Lân trong buổi trà chiều hôm nay chẳng lẽ còn chưa đủ rõ ràng sao? Thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân hôm nay nhiệt tình một cách lạ thường nhỉ. Dáng vẻ mang theo lửa giận này của ngươi còn khiến ta hưng phấn hơn cả 100 tên von Sâu Lân cộng lại đấy. Thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân không phải là đang ghen đấy chứ? Đúng vậy, ta chính là đang ghen. Ngươi đã vừa lòng chưa? Ngươi thế này là phạm quy quá rồi đấy, lên hát. Ngươi đang chơi với lửa đấy, Endymion. Mọi thứ của ngươi ta đều muốn. Ban đầu, Endymion chỉ là Vu Vương của quốc gia thù địch. Ta không thèm để ý đến những lời đồn đại về ý, cho rằng đó chỉ là kế công tâm của kẻ địch. Lúc ấy ta vẫn chưa biết bánh răng của số phận đã bắt đầu chuyển động.
Thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân, tân đại công tước của Gitaza, Endimisi đã được xác nhận kế vị. Nghe nói ngài ấy là người có huyết mạch vu vương thức tỉnh. Mới kế vị đã dùng thủ đoạn cứng rắn để trấn áp toàn thủ đoạn vô cùng tàn nhẫn. Nghe nói y trói quân phiến loạn lên tường thành, dẫn địa hỏa thiêu rụi suốt 3 ngày 3 đêm. Từ cách xa 10 dặm vẫn có thể nghe thấy tiếng la hét thảm thiết. Hiện giờ người ta gọi y là huyết hỏa đại công. Quân đội thì sao? Còn những xung đột vùng biên giới, việc chỉnh đốn quân đội diễn ra cực kỳ nhanh chóng. Nghi ngờ có sự can thiệp của thế lực phi nhân loại. Các vụ đụng độ ở biên giới đã tăng lên 30%, có lẽ là để thăm dò. Ngoài ra còn có một lời đồn dân gian truyền rằng vị đại công này lúc kế vị vì huyết mạch bạo phát, dung mạo đã bị hủy hoại, trông đáng sợ như ma. Thế nên y suốt ngày đeo mặt nạ, không để lộ dung mạo thật với người khác. Ở Gitaza lưu truyền lời đồn rằng kẻ nào nhìn thẳng vào không chết thì cũng sẽ hóa điên. Binh lực, vật tư, thế lực phản đối, những thứ này mới là trọng điểm trinh sát. Còn về dung mạo và lời đồn về chiếc mặt nạ, hoặc là tin thất thiệt dân chúng truyền tai nhau, hoặc là thủ đoạn đe dọa do phe địch cố ý gieo rắc, chỉ cần ghi chép và lưu hồ sơ là được, không cần phải tin. Càng không được để những lời đồn nhảm nhí dị đoan này làm lung lay quân tâm. Rõ, thưa thánh kỵ sĩ trưởng, thuộc hạ xin ghi nhớ lời dạy dỗ. Kỷ nguyên thần mặt trời năm 3723, cuộc đấu tranh và sự bài xích giữa các tôn giáo ngày càng đi vào giai đoạn. Ven bờ biển thần vẫn đã hóa thành địa ngục trần gian nơi các vị thần giao tranh. Với tư cách là thánh kỵ sĩ trưởng của đế quốc, ta chinh chiến ở nơi tiền tuyến khốc liệt nhất chống lại ma thuật đen để thấy vua Endimisi chính là kẻ thù mạnh nhất của ta. Lúc ấy ta vẫn chưa biết, kẻ địch nếu bớt đi một nét vẽ chính là cố nhân. Anh trai, anh đoán xem em vừa nghe thấy tin gì ở sân tập luyện? Tin tức cực lớn về tên vu vương kia đấy. Em nói những lời đồn trước kia ấy. Nói vu vương mặt xanh nanh vàng, ai nhìn thấy dung mạo thật của y nếu không điên thì cũng chết. Toàn là giả hết. Hừ. Hôm qua có một đoàn buôn hương liệu đi ngang qua, dừng chân nghỉ ngơi ở quán rượu. Đội trưởng đội hộ tống của họ nói, tháng trước chính mắt hắn đã nhìn thấy vu vương ở biên giới. Sau khi bị anh chém vỡ mặt nạ trong trận chiến ở băng y không bao giờ đeo mặt nạ nữa. Gã lính đánh thuê ra đó bảo, vu vương không những không xấu xí mà trái lại còn đẹp trai đến mức không giống người phàm. Gã nói mắt của vu vương có màu ngọc bích, đó là đôi mắt đẹp nhất mà gã từng thấy trong đời. Gã còn nói vóc dáng vu vương cao giáo, khi cưỡi trên lưng ngay cả binh lính phe địch cũng không kìm được mà anh trai vài cái. Anh từng giao đấu với vu vương, lại còn chém vỡ mặt nạ của ý. Sau lúc đó anh có nhìn rõ mặt ý không? Ngươi phân tâm rồi, thánh tử các hạ. Lúc đó ánh sáng quá tối, trận chiến lại quá kịch liệt. Nhưng vu vương của thực tuấn mỹ phi thường. Trời đất ơi! Nếu ngay cả anh trai cũng nói như vậy, thì vu vương em rằng đúng là một mỹ nhân rồi. Đây vẫn chưa phải là điều kinh ngạc nhất đâu. Có người trong đoàn buôn nói vu vương nam nữ đều ăn tất, ai đến cũng không từ chối. Những kẻ muốn bỏ lên giường của y, từ công chúa, vương tử nước láng giềng cho đến sứ thần nước ngoài, rồi đến cả tướng quân thị vệ ga của chính y, đếm cũng không xuể. Nghe nói trong hậu cung của y nuôi mười mấy tuyệt sắc nam còn nữ có, mỗi tuần lại thay đổi một. Lại có người nói vu vương tính khí phong lưu. Khi một kẻ trên chiến trường có thể dễ dàng lấy đi mạng sống của em, thì phẩm đức cá nhân của y thế nào? Có quan trọng không? Anh trai, em chỉ là tò mò thôi mà. Trước kia những lời đồn về vu vương, nào là ác ma này nọ, rồi thì xấu xí không tả các kiểu, đột nhiên bây giờ lại biến thành tình thành. Sự tương phản này cũng lớn quá rồi. Cho dù là yêu ma hóa y thành quái vật, hay vẽ vời y thành một kẻ lãng tử đa tình, thì về bản chất đều là một kiểu làm giảm nhẹ, làm giảm bớt tính uy hiếp của y với tư cách là làm giảm bớt sức mạnh và trí tuệ mà chúng ta buộc phải đối mặt. Và đây chính là kẻ địch nguy hiểm nhất. Vu vương của Gitaza là kẻ thù của thánh đinh, là mối đe dọa của đế quốc. Giữa chúng ta và y chỉ có kiếm đao mới nói chuyện được. Trong hậu cung của y có bao nhiêu mỹ, mỗi tuần thay bao nhiêu bạn giường, đều là những tạp âm không quan trọng. Em có hiểu không? Em hiểu rồi anh trai. Philip ngẩng đầu lên. Nếu em đã giỏi nghe ngóng tin tức, Châu Anh vừa vặn có một nhiệm vụ, cần đến thiên phú giao thiệp này của em. Vâng, thưa anh trai. Anh trai, thêm, lúc này khi anh nói 4 chữ tuấn mỹ phi thường, giọng điệu nghe chẳng giống như đang nói về kẻ thù chút nào cả. Đừng nhìn hắn, đừng nhìn vào đôi mắt màu xanh lục bào ấy.
Thế nhưng đã quá muộn rồi. Cho dù có nhìn vào mắt hắn hay không thì cũng thế cả thôi. Toàn thân người đàn ông này đều là bùa mê thuốc lú. Thật là trùng hợp quá, thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân. Vua vương bệ hạ một mình ở trong rừng sao? Ta đến tìm chút dược liệu. Đi theo một con hươu mà đến tận đây. Đang lúc hối hận vì để sống mất con hươu thì lại phát hiện ra một thứ tốt hơn nhiều. Vua vương bệ hạ thật là có nhã hứng. Thể hình của thánh kỵ sĩ trưởng của thực rất nóng bỏng đấy. Trước đây nếu ngươi không mặc áo giáp thì cũng bọc kín bằng đồng phục. Không ngờ sau khi cởi ra lại có vóc dáng đẹp như vậy. Ngài quá khen rồi. Kể từ lần đầu tiên giao thủ trên băng nguyên, ta đã luôn suy nghĩ về dáng vẻ khi cởi bỏ áo giáp của ngươi rồi. Hôm nay coi như là tọa nguyện. Vua vương bệ hạ đã ngắm đủ chưa? Làm sao có thể ngắm đủ được chứ? Xương quai xanh đẹp thế này mà mặc giáp thì thật là đáng tiếc. Cơ ngực thì rất thích hợp để phanh ra như thế này. Còn đường nét của cặp đùi nữa, trông đẹp hơn lúc người mặc quân phục nhiều lắm. Ta khuyên ngươi sau này nên công khai tắm rửa ở trong doanh trại. Như thế nhiệt huyết huấn luyện của mọi người sẽ càng cao hơn đấy. Để cho tất cả mọi người trong trại nhìn à? Ta đây sẽ thay họ thẩm định trước một chút. Kết quả thẩm định thế nào? Kết quả thẩm định là thánh kỵ sĩ trưởng của thực là niềm may mắn của đế quốc, là phúc phận của toàn quân. Nói vậy thì bệ hạ rất hài lòng với cơ thể của ta. Thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân đừng giận mà. Ta biết các thánh kỵ sĩ các ngươi đều phải giữ giờ cấm dục. Nhìn vài cái cũng có mất miếng thịt nào đâu. Ta hỏi lại một lần nữa. Vua vương bệ hạ, đối với cơ thể của ta có hài lòng không? Hài lòng. Từ ngọn tóc cho đến kẽ chân, tất thảy đều hài lòng. Lần sau khi trêu chọc ta, hãy nghĩ kỹ hậu của trước đã. Hậu quả gì cơ? Hậu quả kiểu thế này. Kỷ nguyên thần mặt trời năm 3723, vua vương Hitazaen Dimisi và thánh kỵ sĩ trưởng của đế quốc lên hát. Lần đầu tương phùng tại băng nguyên Bắc Cảnh, hai bên giao chiến ác liệt, thương vong vô số, kết cục bất phân thắng bại. Bánh răng của số phận cuối cùng đã bắt đầu chuyển động rồi sao? Sau đó, vua vương trở về thành tinh vẫn để chỉnh đốn vu tộc, còn thánh kỵ sĩ cũng dẫn quân trở về pháo đài xưng thệ, trấn giữ Bắc Cảnh. Cung nghênh vua vương.
Lên đi. Từ nay về sau, mặt trời, mặt trăng sẽ do một đá viết lại. Thanh kiếm sắc bén nhất suốt 3.000 năm qua của đế quốc. Hóa ra trong mắt ngươi lại chứa đựng cực quang của Valhalla. Chết tiệt, thứ tà niệm đáng chết này. Bệ hạ, đây đã là cây cột tinh thể thứ 7 ngày đập vỡ trong đêm nay rồi. Câm miệng đi, con chim chết tiệt kia. Ngài yêu hắn mất rồi. Bệ hạ, đến Velamo. Quan sát quỹ đạo tinh tú mới là chức trách của người. Nhìn thấu lòng người thì người đã quá phận rồi. Chẳng qua là do huyết mạch tác quái thôi. Truyền thuyết kể rằng Hy Kết, tổ tiên của Vu Vương tộc, là ngọn lửa tối tăm đầu tiên được sinh ra từ trong hỗn độn. Người từ chối sự chiêu hàng của chư thần, cũng không thèm thần phục ác ma, tự mình vạch ra ảnh nguyên từ khe hở giữa luyện ngục và thiên giới, lập nên một tộc riêng. Khi thiên thần xa ngã, Lucifer dẫn quân phản nghịch. Hy Kết đã dùng một nửa lượng máu trong cơ thể làm vật chứa để rèn nên mũi hắc tiện sát thần cho Lucifer. Lucifer bại trận. Huyết mạch của Vu Vương tộc bị khắc sâu dấu ấn trừng phạt của thần linh, vĩnh viễn không thể thăng lên thiên giới, cũng không thể đọa vào luyện ngục, chỉ có thể dùng nhân gian làm chiến trường luân hồi vô tận của họ. Như một sự trừng phạt của thần, dòng máu Vu Vương phải chịu lời nguyền của ký ức vĩnh cửu. Khi một vị Vu Vương băng hà, linh hồn của người sẽ hóa thành huyết phách. Vị Vu Vương mới bắt buộc phải uống máu ở tim trong huyết phách đó để tiếp nhận thử thách của huyết mạch. Sức mạnh và ký ức của các đời Vu Vương trước đều sẽ được tái sinh bên trong cơ thể của người thừa kế được huyết mạch công nhận. Sự dao động bắt nguồn từ hỗn độn trong huyết mạch Vu Vương, chỉ có người thuần huyết thuần khiết nhất mới có thể dẹp yên. Thế nên mỗi một đời Vu Vương đều sẽ vì sự thu hút của dòng máu mà đem lòng yêu thương kẻ thuần huyết đó. Ta yêu ngươi. Huyết khế là xiềng xích, là kịch bản đã được tổ tiên viết sẵn. Thế nhưng cảm giác rung động này rốt cuộc là chính độc dược hay là bản tính của chính ta? Ta phải làm rõ chuyện này mới được. Trong ký ức của 37 đời Vu Vương trước, chưa từng xuất hiện một kẻ thuần huyết nào như thế này. Dáng vẻ vung kiếm của hắn, chỉ có người có nội tâm thuần khiết mới có thể sử dụng kiếm theo cách ấy. Velamo, ta phải đi gặp vị thánh kỵ sĩ trưởng này thêm một lần nữa. Hãy giúp ta tìm một địa điểm thích hợp. Bệ hạ, ngài vì tư tâm mà muốn gặp vị thánh kỵ sĩ trưởng thuần huyết kia, đến cả cớ cũng lời tìm rồi sao? Đúng vậy. Ta phải thừa nhận rằng ta vô cùng muốn gặp hắn. Vương, ngài đã về rồi. Sao thế? Nhớ ta đến thế cơ à? Vương, tối nay thần có thể ở lại không? Dáng vẻ không thỏa mãn được dục vọng này của ngươi, ta rất thích đấy. Vương, thần, ngươi chủ động như thế, có hiểu rõ hậu quả không?
Blood surrounding my body, crushing every bit of bone. The salt it seeps into the pores of my open skin. I wait on you inside the bottom of the deep blue sea. I wait on you inside the bottom of... Vương, vừa rồi bệ hạ đang nghĩ đến ai thế? Đừng yêu ta, xe vi dâu. Ngươi sẽ bị tổn thương đấy. Chết tiệt, tên thánh kỵ sĩ trưởng thuần huyết kia. Ta thế mà lại muốn có được hắn đến nhường này. Andy Missy. Nguyện xin thánh si dân chỉ dẫn chúng ta. Nguyện xin dòng máu của các bậc tử đạo tẩy rửa sạch tội lỗi của chúng con. Vì những người thanh tẩy thế giới, vì những người thanh tẩy thế giới. Vì chiến thắng, đế quốc vạn thắng. Vì kỵ sĩ trưởng, kính phục ngài ấy đã đẩy lui ác quỷ Gitazo tại băng nguyên. Ha, trận chiến ở băng nguyên đó. Các người không thấy vẻ mặt của tên dị giáo đồ kia đâu. Lúc đó ông đây cách thánh kỵ sĩ trưởng chỉ có 50 mét. Tận mắt nhìn thấy ngài ấy một kiếm chém vỡ trước mặt nạ đó. Ha, ác quỷ đại công cái gì chứ? Thánh linh chứng giám, gương mặt đó căn bản chính là con riêng của nghiệt thần. Nếu dùng mũi kiếm bén cổ áo lông sói của ý ra. Các người vốn chẳng hiểu gì cả. Trận chiến công thủ pháo đài vào mùa thu năm ngoái, một kích từ thanh đao bên hông của con quỷ đó đã phá vỡ thế phòng ngự của ta. Tốc độ của tên đó căn bản không phải là của con người. Hay là đánh cược xem dòng máu của ý có đẹp đẽ như khuôn mặt hắn không? Bắt sống tên dị giáo đồ đó. Imi lên cây thập tự sát của phòng sám hối. Lột sạch bộ giáp đen kia ra, dùng nước thánh cọ rửa từng tấc da thịt của ý, cho đến khi ý khóc lóc cầu xin tha thứ mới thôi. Như thế thì có gì thú vị chứ? Đã chơi thì phải chơi trò gì kích thích hơn một chút. Ta nghe nói lũ man di ở Gitazo coi trọng nhất cái gì ấy nhỉ? Tôn nghiêm của chiến sĩ. Đợi đến khi bắt được y rồi, cứ tìm 20 tên lính đánh thuê cường tráng nhất, ngay trước mặt tất cả thuộc hạ của ý. Để y xuống bãi bùn lầy hành hạ cho đến khi khóc cũng không khóc nổi nữa. Kỵ sĩ trưởng ngài, đầu lưỡi của các vị còn bẩn thỉu hơn cả xiềng xích của dị giáo đồ. Lời gian có dạy, hãy dẹp bỏ những chiếc miệng gian dối, tránh xa những bờ môi xảo quyệt. Từ hôm nay, bất kỳ ai nói lời sẽ phải tự giác cấm ngôn tự kiểm điểm những bờ môi xảo trá ấy không xứng dung chứa vinh quang của một thánh kỵ sĩ. Vecna, Judo. Hai người các ngươi lập tức hướng về thánh si dân sám hối về sự báng bổ của mình, rồi cút ra khỏi đại sảnh này đi. Thời gian còn lại của đêm nay, hãy cút ra chuồng ngựa mà ngủ cùng với chiến mã đi. Hy vọng sự im lặng của chúng sẽ dạy cho các người biết thế nào mới là tôn nghiêm mà một kỵ sĩ nên có. Gương mặt đó căn bản là con riêng của nghiệt thần. Nếu dùng mũi kiếm bén cổ áo lông sói của ý ra, lột sạch bộ giáp đen kia ra, dùng nước thánh cọ rửa từng tấc da thịt. Để y xuống bãi bùn lầy, hành hạ cho đến khi khóc cũng không khóc nổi.
Lên hát. Đừng đi đâu cả, Andy Missy. Đừng trốn tránh. Ngươi là của ta. Andy Missy, ta. Thánh kỵ sĩ trưởng, ngươi không cần cấm dục ư? Duy chỉ có ngươi là ngoại lệ. I wait on you inside the bottom of the deep blue. Welcome to my cage, little lover. Chết tiệt. Ngươi muốn Đại nhân, giá lương thực ở trấn Hắc Thạch đã tăng gấp đôi trong vòng 3 tuần qua. Giáo phu chỉ thị tuyên bố ra bên ngoài rằng do ma thuật ông nhiễm dẫn đến thuộc hạ đã hỏi qua 2 đoàn buôn độc lập. Họ đều nói thu hoạch năm nay không có gì bất thường cả. Toàn bộ đoàn xe vận lương đều do đoàn hộ vệ thánh hài của giáo hội áp tải đến Bắc Cảnh. Nhưng trong sổ sách của cục quân nhu đế quốc lại không tra thấy hồ sơ tương ứng về điểm đến. Cha không ra tức là có người đã làm cho chúng biến mất. Tiếp tục lần theo manh mối này, khi cần thiết, hãy bảo bá tước A Tâu điều động hóa đơn thuế gốc từ cục quân nhu. Thuộc hạ đã rõ, thưa đại nhân. Đại nhân. Thanh này quá nặng rồi. Cổ tay của ngươi tuần trước mới bị bong gân xong. Đổi sang cây diều một lưỡi kia đi, trọng tâm sẽ vững. Cậu còn lại nhảy nhiều hơn cả đại tế ti đấy. Đại tế ti làm sao lại nhảy bằng ta được chứ? Lần nào ông ấy chẳng là không nói 2 lời, bắt lấy ngươi rồi đi thẳng luôn. Chỉ có ta là tốt bụng thế này, chịu ngồi đây nói nhảm với ngươi thôi. Hãy biết ơn đi nhé, Ulysses. Nghe theo cậu vậy. Thế cậu nhìn chúng cái gì rồi? Cây này không tệ. Cây này thuộc về ngươi đấy. Con dao phụ của ngươi lần trước ở thành Cổ Tiêu bị mẻ lưỡi rồi. Nên thay đi thôi. Rộng rãi thế à? Cậu không phải là có việc gì muốn cầu xin ta đấy chứ? Cầu xin ngươi ư? Những gì ta muốn? Từ bao giờ lại phải cầu xin ngươi rồi? Cậu đấy, ở bên ngoài thì tém lại một chút đi. Tém cái gì chứ? Thành bang trung lập người đông mắt tạp, không biết chừng sẽ bị ai đó nhìn thấy rồi lại rước lấy rắc rối đâu. Vị kia chính là Vu Vương, người bên cạnh chính là đại tướng quân Ulysses. Theo tình báo, 2 người bọn họ là quan hệ cực kỳ gần gũi. Lời đồn trong dân gian nói, đại tướng quân Ulysses quanh năm hầu hạ bên cạnh Vu Vương, ra vào tầm cung chưa bao giờ cần bẩm báo. Thậm chí còn có cách nói cho rằng hắn là người tình lâu năm nhất của Vu Vương. Người tình sao? Những lời đồn về đời tư của Vu Vương xưa này vẫn luôn rất nhiều. Nghe nói trên giường y muốn làm gì thì làm đấy, khiến người ta dục tiên dục tử. Thế nhưng đây đều là lời đồn đại nơi phủ xá, chưa chắc đã đáng tin. Tiếp tục đi về phía chợ đông. Đại nhân, chúng ta thật sự không cần. Tiếp tục thôi. Đây vẫn chưa phải là điều kinh ngạc nhất đâu. Trong đoàn buôn có người nói Vu Vương nam nữ đều ăn tất. Ai đến cũng không từ chối. Nghe nói trong hậu cung của y nuôi 10 mấy tuyệt sắc có nữ có, mỗi tuần lại thay đổi một. Lại có người nói Vu Vương tính trí phong lưu, nhìn chúng ai là lập tức đưa thẳng về tẩm cung. Hoffman, vâng, tiệm rèn ở chợ đông. Ngươi tự mình đi lấy đi, ta có việc khác rồi. Đừng động đậy, đây là sáp băng tinh mạch dùng để chữa trị vết thương. Cái đùi bám theo phía sau kia là nhắm vào cậu đúng không? Ta đi mua rượu đây.
Tôi của mình thì tự mình xử lý đi nhé. Ánh mắt hắn nhìn ta như muốn nuốt chửng ta vậy. Ta cũng không muốn bị coi là vật hy sinh đâu. Khu chợ của thành bang Trung Lập. Thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân không phải là bị lạc đường đấy chứ? Vừa rồi ta đứng ở trên cầu, nhìn thấy ngươi ở cùng với đại tướng quân. Thế nên ngươi liền bám theo suốt cả đoạn đường ư? Hắn rất thân mật với ngươi. Đúng là rất thân mật. Chúng ta cùng nhau lớn lên từ nhỏ, ăn cùng mâm, ngủ cùng giường. Sao thế? Thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân, ngươi có hứng thú với quan hệ cá nhân giữa ta và thuộc hạ của ta sao? Hắn là gì của ngươi? Thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân, ngài đang để tâm đến điều gì thế? Ta để tâm đến cách hắn chạm vào ngươi, cũng để tâm đến việc ngươi để cho hắn chạm vào mình. Endimisi, ta, thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân, ngài quá giới hạn rồi. Ta không cho rằng mình cần phải giải thích gì với thánh kỵ sĩ trưởng ngươi cả, cũng không cho rằng ngươi có tư cách để chất vấn bất cứ điều gì. Ta biết ta không có tư cách. Đã không có tư cách thì đừng hỏi. Đừng tự ý thích rồi lại tự ý đau lòng. Đi tìm viên ngọc quý Tây Cảnh của ngươi đi, đại tiểu thư nhà Von Soul Legacy hoặc bất kỳ quý tộc thuần huyết nào của đế quốc. Ta chưa từng chạm vào cô ta, cũng chưa từng chạm vào bất kỳ ai. Ngươi bận tâm việc Ulysses chạm vào ta là vì ngươi cũng muốn chạm vào ta như thế à? Ngài ấy gọi hắn là Ulysses. Những người ta từng ngủ cùng, có người tham lam gương mặt này, có người tham lam thân sắc này. Có người tham lam quyền lực, có người tham lam để khi trở về có thể nói một câu mình đã từng nếm qua vu vương. Còn ngươi thì sao, kẻ thuần huyết? Ngươi mưu cầu điều gì? Ta chỉ mưu cầu em. Ngươi muốn ta? Thánh kỵ sĩ trưởng thuần huyết, thanh kiếm sắc bén nhất suốt 3.000 năm qua của đế quốc, người thừa kế của gia tộc Octesian. Ngươi có biết thế này gọi là gì không? Đây gọi là tự hủy hoại bản thân. Đây chính là điều ngươi muốn. Bây giờ ngươi đã có được rồi. Đã hài lòng chưa, thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân? Chuyện ngươi đang điều tra và người ngươi đang muốn đều quá đỗi nguy hiểm. Đừng trách ta không nhắc nhở người trước, thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân. Hài lòng? Đùa gì thế chứ? Nghĩ rằng chỉ một nụ hôn là có thể đuổi ta đi ư? Không đủ, hoàn toàn không đủ. Đừng nhìn y, đừng nhìn vào đôi mắt màu lục bảo đó. Nhưng đã quá muộn rồi. Ảo thuật dị đoan. Đây là cổ thuật do ngươi hạ sao? Thánh kỵ sĩ trưởng, đây chính là chính nghĩa mà ngươi bảo vệ ư?
Đây là mật lệnh do chính tay Đại tổng giám mục Hisinishi ký ban hành, liên quan đến lệnh tiêu diệt cổ thần điện Kitazer. Tiêu diệt. Sigismund. Lên hát. Đến đấu một trận đi. Cho nên Sigismund không phải chết dưới tay người Kitazer, mà là vì cứu Lübeck nên bị đại giám mục. Joseph, hãy đem những bản sao của tập hồ sơ này, gửi một bản đến hội nghị đế quốc tại dinh thự của nghị viên, bá tước Arsenal. Bản còn lại gửi cho Mancolat của giáo hội thánh lễ. Được. Xin cáo từ. Vượt qua biên giới, đột nhập vào cổ thần điện Kitazer. Thánh kỵ sĩ trưởng, ngươi có biết điều này có nghĩa là gì không? Ta đến tìm ngài vì ta cần biết một chuyện. Ngươi hỏi về cổ thần điện Kitazer à? Mật lệnh phóng hỏa là do đại giám mục Hisinishi ký. Kẻ tàn sát dân thường vùng biên giới chính là thánh điện kỵ sĩ đoàn. Thầy dạy kiếm thuật của ta, Sigismund, cũng chết dưới tay Hisinishi. Những điều này ngài luôn biết rõ, đúng không? Trong tay ngài có chứng cứ, có mạng lưới quan hệ. Tại sao ngài không rửa sạch nỗi oan ức bị vu khống này? Trận chiến trên băng nguyên, ta đã cho ngươi xem những hình ảnh đó rồi. Ngươi có tin không? Khi một đất nước không đủ hùng mạnh, ai cũng có thể vu khống nó. Hơn nữa, điều ta chờ đợi không phải là sự thật được phơi bày. Điều ta chờ đợi chính là ngươi. Chứng cứ ta có thể tự mình thu thập, tội danh ta có thể tự mình rửa sạch, Hisinishi ta có thể tự mình trừ khử. Nhưng điều đó chẳng có tác dụng gì cả. Chỉ cần Vôn Cân thánh kỵ sĩ đoàn vẫn đang truy sát ta, chỉ cần thanh kiếm sắc bén nhất của đế quốc vẫn chĩa vào ta, chỉ cần ngươi không tin ta, thì cho dù ta có thắng, cũng chỉ là đổi sang một kẻ địch khác mà thôi. Điều ta muốn không phải là một chiến thắng. Điều ta muốn chính là ngươi. Bây giờ ta đã đến rồi. Ngài muốn ta phải làm thế nào? Thánh kỵ sĩ trưởng, ngươi không phải cứu tinh của ta, ta cũng không phải đường lui của ngươi. Ngươi và ta ai tự điều tra việc nấy. Tình báo có thể trao đổi, chứng cứ có thể ghép lại, nhưng không ai nợ ai cả. Ngươi không phải đang chuộc tội, ta cũng không phải đang tha thứ. Nếu ngươi đồng ý, chúng ta sẽ là hai lưỡi đao chĩa vào cùng một kẻ địch. Ta nợ ngài một lời xin lỗi. Xin lỗi thì không cần đâu. Ngươi đã vô số lần muốn giết ta. Ta cũng từng giết người của ngươi. Chúng ta ai cũng có sổ sách của riêng mình, không ai có thể xóa bỏ của ai. Giữa ngươi và ta, không phải chỉ một câu xin lỗi là có thể xóa sạch mọi chuyện. Endimici, nếu câu hỏi của ngươi đã có câu trả lời, thì thánh kỵ sĩ trưởng xin hãy về cho. Ngươi là thánh kỵ sĩ trưởng của đế quốc. Con dân của ta vẫn đang bị các kỵ sĩ áo trắng của giáo hội xâm hại. Sau khi trời sáng, ngươi không nên xuất hiện trên lãnh thổ của Kitazer. Hãy mang theo cái này. Nó không đáng giá bao nhiêu, cũng không có ma lực, nhưng nó là của ta. Mang theo nó, khi ở trong lãnh địa Kitazer, sẽ không có ai rút đao với anh đâu. Ta hiểu rồi. Tại sao ngươi lại đến tìm ta, lên hát? Thân của ta đã từ bỏ ta. Giáo hội là giả tạo, thánh quang là lời dối trá, huân chương là lợi ích. Ngài là người duy nhất ta muốn gặp. Sau khi thế giới này sụp đổ,
ta phải thừa nhận, thợ săn rốt cuộc vẫn sẽ yêu con mồi của mình. Viên đá rất đặc biệt đúng không? Được mang về từ một bộ lạc sâu trong rừng mưa phía nam. Người bản địa gọi nó là nước mắt của rồng khổng lồ đang ngủ say. Truyền thuyết kể rằng bên trong nó phong ấn một mảnh bầu trời nhỏ của lục địa cũ. Viên phỉ thúy này không được mài cắt theo kiểu dáng thịnh hành. Vì thầy tế của bộ lạc nói rằng linh hồn của nó sẽ đau. Vị đại nhân này, ngài đã nhìn chăm chú vào nó lâu như vậy, là muốn tặng cho ai đó sao? Người trong lòng à? Không. Chỉ là cảm thấy màu sắc của nó rất đặc biệt. Đặc biệt đến mức khiến ngài nghĩ đến ai đó à? Giá bao nhiêu? Hy vọng ngài và người trong lòng của ngài mọi việc đều thuận lợi. Cảm ơn. Được rồi, ta phải thừa nhận, thợ săn rốt cuộc vẫn sẽ yêu con mồi của mình. Lên hắc. Thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân nên khởi hành đến dự tiệc rồi. Biết rồi. Các cậu có cảm thấy thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân dạo này có chút thay đổi không? Tuy vẫn ít nói, nhưng luôn cảm thấy thỉnh thoảng ngài ấy lại bộc lộ chút cảm xúc. Đúng vậy. Lần trước vào đêm thánh season, ngài ấy đã trực tiếp nổi giận. Hôm kia ta vào thư phòng gửi báo cáo tuần tra, ngài ấy ngồi ngẩn người nhìn một chiếc hộp trang sức trên bàn, suốt nửa phút không hề ngẩng đầu lên. Ta biết chiếc hộp trang sức đó, bên trong có một sợi dây chuyền phỉ thúy màu lục. Nghe nói là ngài ấy mua khi đến chợ thì thầm lần trước. Giá trị liên thành, thánh kỵ sĩ trưởng mắt cũng không chớp lấy một cái, đã trả tiền vàng rồi. Dây chuyền phỉ thúy sao? Ngài ấy chưa từng đeo trang sức mà. Mua dây chuyền để làm gì chứ? Ta biết rồi, ngài ấy chắc chắn là mua để tặng người khác. Như vậy thì giải thích được rồi. Vậy ngài ấy mua tặng cho ai? Phỉ thúy màu lục xứng với đôi mắt màu lục. Thánh kỵ sĩ trưởng, em rằng đã yêu một cô nương có đôi mắt màu lục rồi. Nghe nói Hàn băng bắc cảnh của chúng ta, ngài lên hát gần đây có đến chợ thì thầm một chuyến. Chợ thì thầm sao? Sao ngài ấy lại đến nơi như thế chứ? Trọng điểm không phải là mua ở đâu, mà là đã mua cái gì. Nghe nói ngài ấy đã mua một sợi dây chuyền phỉ thúy màu lục. Tháng trước khi đổi gác ở pháo đài sông Thạch, có một kỵ sĩ trẻ tuổi đã uống quá chén tại yến tiệc, cũng nói rằng cô nương mắt lục đã khiến đoàn trưởng của chúng ta mất hồn mất vía rồi. Nói vậy thì Hàn băng bắc cảnh trong truyền thuyết lần này thực sự sắp tan chảy rồi sao? Cô nương có đôi mắt màu lục đó là ai vậy? Nhắc đến mắt lục, ai mà không lập tức nghĩ đến viên ngọc quý Tây Cảnh. Alicia von Solegici, đôi mắt màu lục nhạt như là nước mùa xuân ấy chứ. Mọi người nhìn kìa, tiểu thư Alicia đã từ Tây Cảnh trở về đế đô để tham dự buổi khiêu vũ của mùa này. Ngài lên hát lập tức mua ngay sợi dây chuyền ngọc lục bảo. Trình tự thời gian hoàn toàn trùng khớp. Nói vậy thì hôn ước giữa nhà Solegici và nhà Arcitesian cuối cùng cũng sắp được đưa vào lịch trình của đế quốc rồi. Mau nhìn xem, nữ chính trong tin đồn của chúng ta đã xuất hiện rồi kìa. Thật là đẹp, không hổ danh là viên ngọc quý Tây Cảnh. Bá tước A Tâu, cậu đến rồi, lên hát. Để ngài đợi lâu rồi.
Ta rất tò mò, năm nay cậu sẽ dùng lý do gì để né tránh điệu nhảy đầu tiên với tiểu thư Elise? Ta không hề né tránh. Phải, chỉ là lần nào trước khi cô ấy vào sân, cậu cũng bị hoàng đế triệu kiến. Khi cô ấy chủ động tiến về phía cậu, thì cậu lại vừa vặn quay người đi vì có công vụ cần bàn báo. Sau khi cô ấy rời đi, cậu lại bị mật báo giữ chân. Tiểu thư Elise năm nay đã 21 tuổi rồi. Hôn sự này từ khi cô ấy 16 tuổi đã được đặt lên bàn đàm phán của hai gia tộc. Cậu đã kéo dài suốt 5 năm rồi. Lên hát. Ta không phải đang giục cậu kết hôn. Đó là việc của mẹ cậu và công tước Soleil Gc. Ta chỉ muốn biết cậu đang chờ đợi điều gì. Gần đây, chủ đề nóng hổi nhất trong giới quý tộc đế đô chính là việc thánh kỵ sĩ trường Bắc Cảnh lên hát đã yêu một cô nương có đôi mắt màu lục. Cho nên hôm nay sau khi cậu bước vào sảnh, ít nhất đã có 37 người đang đếm số lần cậu nhìn về phía lối vào phía Tây. Ta không hề nhìn, ta biết cậu không nhìn. Đây mới chính là điều khiến người ta tò mò hơn. Cậu đã chi tiền không tiếc tay để mua một sợi dây chuyền phỉ thúy màu lục, nhưng lại không tặng cho vị tiểu thư mắt lục mà ai cũng biết kia. Điều này có phải chứng tỏ rằng chủ nhân thực sự của sợi dây chuyền đó là một nhân vật vô cùng đáng gờm? Có tin tức từ đế quốc truyền đến, thưa vị thánh kỵ sĩ trưởng kia của ngài gần đây đã một mình đến chợ thì thầm, tìm đến chỗ Liana không mặt để điều tra tội chứng của Hishinyishi. Nghe nói vị thánh kỵ sĩ trưởng ấy còn tiện tay mua một sợi dây chuyền phỉ thúy màu lục, trị giá liên thành tại chợ thì thầm. Giới quý tộc đế quốc trực tiếp xôn xao cả lên, nói rằng thanh băng đao Bắc Cảnh cuối cùng cũng đã động lòng phàm, yêu một cô nương có đôi mắt màu lục. Mẹ mơ, hiện tại, thánh kỵ sĩ trưởng đã lên đường đến đế đô để tham dự mùa xã giao đầu tiên của năm nay. Toàn bộ giới quý tộc đế quốc đều đang suy đoán xem cô nương mắt lục đó là ai. Có vẻ như đa số đều cho rằng người mà thánh kỵ sĩ trưởng đem lòng là tiểu thư Elise, con gái của đại công tước Tây Cảnh. Nghe nói cô ấy tài sắc vẹn toàn, sở hữu một đôi mắt màu lục nhạt như là nước mùa xuân. Ra thế hai bên lại môn đăng hộ đối, về mặt chính trị cũng không thể thích hợp hơn. Hiện giờ trong các phòng khách của thành cơ thạch, em là đã có người âm thầm đặt cược xem khi nào họ sẽ tuyên bố đính hôn rồi. Cô nương có đôi mắt màu lục, viên ngọc quý Tây Cảnh, Elise von Soleil Gc phải không? Và lưỡi gươm Bắc Cảnh, nghe qua đúng là một cặp trời sinh. Thả ta xuống, đừng quậy nữa. Thế này cả Trấn Diên Sỉ đều biết cả rồi. Cơn mưa này của thực đủ phiền phức rồi. Thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân, vua vương bệ hạ, các bàn khác trong quán đều đã đầy rồi. Nếu ngài không phiền, chúng ta có thể ngồi ghép bàn với ngài chứ? Hai vị cứ tự nhiên. Một ấm rượu u cốc hâm nóng, 2 phần sườn hươu nướng, nấm sốt tiêu đen, khoai tây nướng, súp thịt bò. Phải nhanh lên đấy, dạ dạ. Thời tiết quái quỷ này, chẳng biết mưa sẽ rơi đến khi nào nữa. Thời tiết thế này mà lại đến một nơi u ám, rừng rắn không phải là để đợi tai mắt chỉ là để đợi nhân tình. Thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân, ngài thuộc loại nào vậy? Không liên quan đến chuyện gió trăng. Nói vậy là vì công vụ rồi. Cẩn thận nóng nhé. Thời tiết này, quả nhiên chỉ có uống rượu nóng mới tỉnh táo lại được.
Nếu thánh kỵ sĩ trưởng đã nhắc đến chuyện gió trăng, gần đây ta có nghe được vài lời đồn đại về ngài. Khá là thú vị đấy. Lời đồn gì? Nghe nói thanh kiếm sắc bén nhất suốt 3.000 năm qua của đế quốc, đồng thời cũng là người khô khan, vô vị. Thánh kỵ sĩ trưởng gần đây đã động lòng phàm ở đế đô vì một cô nương có đôi mắt màu lục mà gây ra không ít náo động. Xem ra, tảng băng của nhà ở Citesian cuối cùng cũng bị làn nước mùa xuân của nhà sâu Legacy làm cho. Đó chỉ là lời đồn đại trốn cung đình mà thôi, không đáng để chỉ là lời đồn thôi á. Khi chủ sạp ở chợ thì thầm chúc ngài và người trong lòng mọi việc đều thuận lợi. Ngài đâu có phản bác gì. Bệ hạ tin tức thật nhạy bén, nhưng ngài đối với chuyện phiếm của đế quốc có phải là hơi quá quan tâm rồi không? Tất nhiên là quan tâm rồi. Hai đại gia tộc thuần chủng ở Citesian và liên hôn với nhau. Đây là đại sự đủ để thay đổi cục diện chính trị của đế quốc đấy. Với tư cách là quân chủ của nước láng giềng, việc quan tâm sát sao là bổn phận của ta. Vậy còn với tư cách cá nhân của ngài thì sao? Với tư cách cá nhân của ta, nếu thánh kỵ sĩ trưởng thực lòng yêu viên ngọc quý Tây Cảnh, ta tự nhiên cũng sẽ thành tâm nói một câu chúc mừng. Ngươi thực sự không để tâm ư? Cậu đá ta làm gì chứ? Giờ giao ca trực đêm ở cảng sắp đến rồi. Ta phải đến bến cảng để canh chừng tuyến đường buôn. Không cần đợi ta đâu. Thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân, vương của chúng ta tạm thời giao cho ngài chăm sóc nhé. Gần đây tâm trạng ngài ấy không đừng chọc ngài ấy tức giận. Lúc ngài ấy giận lên rất khó dỗ dành nữa. Ngài ấy uống rượu không được quá 3. Nếu không đừng trách ta không nhắc nhở ngài trước. Cậu nói nhiều quá đấy. Đừng bắt nạt ngài ấy quá mức nhé. Ai bắt nạt anh ta chứ? Được rồi, lần này cậu ta đã vạch trần hết mọi bí mật của ta rồi. Tại sao bệ hạ lại có tâm trạng không tốt? Thời tiết quái quỷ này, bất cứ khi nào mưa rơi suốt 3 ngày mà không có ý định thì tâm trạng của ai cũng chẳng thể tốt lên nổi. Hơn nữa, ký ức của ta còn gánh vác bi kịch huyết thống thần trùng của 30 bày đầy vu vương. Ta không muốn đi vào vết xe đổ đó. Điều này có nghĩa là gì? Nghĩa là ngài ép quá chặt rồi. Thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân, ngài muốn chặn đứng mọi đường lui của ta. Vậy còn chính ngài thì sao? Ngài đã chi tiền không tiếp tay để mua một sợi dây chuyền phỉ thúy màu lục. Toàn đế quốc đều đồn rằng ngài chuẩn bị cưới con gái của đại công tước Tây Cảnh. Phản ứng đầu tiên của ngài khi nghe thấy lời đồn đó là gì? Ta không, đừng trả lời. Để ta đoán thử xem. Phản ứng đầu tiên của ngài chính là liệu ta có nghe thấy chuyện đó hay không? Ngài sợ ta nghe thấy, lại càng sợ sau khi nghe thấy ta lại hoàn toàn không để tâm. Cho nên tối nay ngài mới liên tục thăm dò ta. Bản thân ngài giữ im lặng suốt nửa tháng qua dư bão dư luận, không phủ nhận, không thừa nhận, cũng không tỏ rõ. Ngài đang chờ đợi điều gì chứ? Chờ ta nói rằng ta bận tâm sao? Chờ ta đến xác nhận xem chủ nhân của sợi dây chuyền phỉ thúy màu lục là ai, hay là chờ ta đến cầu xin ngài đừng cưới cô ấy? Ngài im lặng, có nghĩa là ta không đoán sai rồi. Ngài đang mong đợi ta bận tâm. Phải, ta đang chờ ngươi bận tâm. Thật đáng tiếc, thánh kỵ sĩ trưởng. Ta không nghĩ mình có tư cách để bận tâm. Đại tướng quân nói không được để cậu uống nhiều. Lấy 3 ly làm giới hạn. Ngài quả thực rất nghe lời cậu ta. Sau 3 ly thì sẽ thế nào? Ngươi muốn thử sao? Sau 3 ly sẽ mượn rượu làm càn đấy. Đau. Ngươi bị thương rồi. Vết thương ở đâu? Vết thương nhỏ thôi, không sao đâu. Huyết tộc đều có khả năng tự chữa lành mà. Cả buổi tối cậu đều tránh dùng tay trái, chứng tỏ vết thương vẫn chưa khép miệng. Trên lưỡi dao có độc. Ở phía sau vai trái, đúng không? Ngươi tự mình xử lý rồi à? Vết thương bị dính nước mưa nên viêm rồi. Theo ta lên lầu. Ta đã đặt phòng rồi. Thánh kỵ sĩ đại nhân, tiến triển này có phải hơi quá nhanh rồi không? Hoặc là ngươi tự mình cùng ta về phòng để ta xem vết thương của ngươi, hoặc là ta sẽ xé rách áo ngoài của ngươi ngay tại đây, ngay trước mặt tất cả mọi người, để xem thử vu vương của Gitaza rốt cuộc đã bị thương đến mức nào. Thật quá đáng mà. Thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân, ngài chắc chắn muốn lột đồ ta ở đây cho mọi người xem sao? Vị đại nhân này, ngài có cần giúp đỡ không? Ngài có nỡ không? Ta không nỡ. Ngươi. Thả ta xuống. Đừng quậy nữa. Thế này cả trấn Thiên Phỉ đều biết cả rồi. Biết cái gì chứ? Biết thánh kỵ sĩ trưởng của đế quốc, bé vu vương của Gitaza lên lầu mở phòng chứ gì nữa. Vậy thì cứ để họ biết đi. Mỗi một đời vu vương, khi yêu người thuần huyết, đều tưởng rằng mình sẽ là ngoại lệ. Nhưng bọn họ đều sai rồi.
Cho nên người đến thử cũng không muốn thử sao? Cởi ra đi, thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân. Ngài giả vờ làm quý ông bế ta lên 2 tầng lầu. Kết quả là lễ nghi chăn gối lại thô lỗ thế sao? Cơ chế tự chữa lành của cơ thể ngươi đã không còn tác dụng nữa rồi. Ta không có tâm trạng để tập luyện lễ nghi chăn gối với ngươi đâu. Số quần áo còn lại là ngươi tự mình tiếp tục. Hay là muốn ta ra tay đây? Thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân, giờ thì ngài thấy rồi chứ? Đã hài lòng chưa? Ai làm? Tòa án đế quốc đây. Trên đường trở về thành tinh vẫn thì bị phục kích. Tên cầm đầu đã dùng một thanh kiếm điểm bùa. Trên lưỡi kiếm có lẽ đã tẩm độc. Độc tố đã thấm sâu vào cơ thịt. Cần dùng thánh quang để thanh tẩy từ bên trong. Máu vu vương trong cơ thể cậu sẽ bài xích thánh quang. Quá trình này sẽ vô cùng đau đớn. Hãy suy nghĩ kỹ rồi hãy gật đầu. Điều này có nghĩa là sức mạnh của ngươi sẽ đi vào huyết mạch của ta. Nếu như mất khống chế, không chỉ ta bị thương, sức mạnh hỗn độn của ta cũng sẽ xâm thực ngược lại ngươi. Phải, ngươi có chắc chắn muốn vì ta mà làm đến bước này không? Ta chắc chắn. Ngươi có tin ta không? Ta chưa bao giờ nghi ngờ cả. Sẽ rất đau đấy, nhịn một chút nhé. Lấy máu làm dẫn, lấy ánh sáng làm khế ước. Ta yêu em. Những hình ảnh vừa rồi là gì thế? Là ký ức của các đời vu vương đã yêu người thuần huyết. Huyết mạch vu vương sẽ kế thừa ký ức và sức mạnh của các đời vu vương. Đây là lời nguyền của Hiket. Tại sao lại là thuần huyết? Có lẽ bóng tối rốt cuộc vẫn luôn hướng về ánh sáng. Huyết mạch vu vương bắt nguồn từ hỗn độn sẽ bị thu hút một cách bản năng bởi sự thánh khiết của thuần huyết. Nhưng thật đáng tiếc, những vị vu vương yêu người thuần huyết chẳng có một ai nhận được kết cục tốt đẹp. Trước đây người nói cậu không muốn đi vào vết xe đổ đó. Chính là chỉ việc như con thiêu thân lao vào lửa này ư? Thiêu thân lao vào lửa, rốt cuộc cũng sẽ bị ngọn lửa thiêu rụi thôi. Ta không giống bọn họ. Mỗi một đời vu vương khi yêu người thuần huyết đều tưởng rằng mình sẽ là ngoại lệ. Nhưng bọn họ đều sai rồi. Cho nên người đến thử cũng không muốn thử sao? Ta không giống bọn họ. Nếu là người này, liệu kết cục có khác đi không? Đừng nghĩ nhiều, thánh kỵ sĩ trưởng đại nhân, đây là thuốc an thần. Ngươi lúc nào cũng như thế này, có phải ngươi đối với ai cũng như thế này không? Ta vốn không có điều gì muốn có, cho đến khi muốn biến người này thành của riêng mình.
second. Wait on you inside the bottom of the deep blue sea. I wait on you inside the bottom of the deep blue. Welcome to my cage, little lover town. To rearrange with your baby still. Don't know your name, Miss Sunday. Let's go open flames, pretty lady. The sweet surrender. Đừng đi đâu cả, Andy Missy. Đừng trốn. Em là của ta. They gave us what we wished for, a few tangled strings attached. Pull back the curtain, I won't. Thần phụ, con có tội. Con đã phản bội lời thề của một thánh kỵ sĩ. Con trai, hãy nói xem con đã làm gì. Con đã yêu một người. Bản thân tình yêu không phải là tội lỗi. Con trai, điều quan trọng là ý đã chiếm ngự linh hồn con bằng cách nào. Con khao khát một kẻ thù. Kể từ khi con học cách cầm kiếm, đây là lần đầu tiên con gặp được một đối thủ có thể theo kịp tốc độ của con ngay từ lần chạm trán đầu tiên. Sức mạnh của ý, tốc độ của ý, cách chiến đấu quỷ quyệt khó lường của ý đều đảo lộn mọi chiến thuật con từng được học. Con khao khát được chiến đấu với ý, nhưng con lại nảy sinh tư tâm, nảy sinh dục vọng đối với ý. Đừng đi đâu cả, Andy Missy. Đừng trốn tránh. Em là của ta. I can feel it coming in the air tonight. Oh Lord. Con muốn có được y. Con muốn y chỉ nhìn một mình con. Con muốn biến y thành người của con. For all my life. Oh Lord. Can you feel it coming Há miệng ra. in the air tonight? Oh Lord. Oh Lord. Con trai, đây chính là chuyện khiến tâm trí con không yên sao? Không. Đó là chuyện con không thể nào không bận tâm. Con không biết sự tiếp cận của ý rốt cuộc là vì con, hay là vì dòng máu của con. Y nói với con rằng dòng máu của ý đã bị tổ tiên nguyền rủa. Mỗi thế hệ kế thừa đều sẽ bị thu hút bởi người thuần huyết, giống như người đuối nước nhìn thấy khúc gỗ trôi là bản năng, không liên quan đến ý chí, càng không liên quan đến chân tâm. Con từng nghĩ mỗi một lần giao phong giữa chúng con đều là độc nhất vô nhị. Con nghĩ rằng trên chiến trường, ánh mắt y nhìn con là sự công nhận dành cho con. Con nghĩ rằng khi kinh mạch sụp đổ, y nắm lấy tay con là vì sự tin tưởng đối với con. Thứ ta muốn không phải là một chiến thắng. Thứ ta muốn là ngươi, Andy Missy. Ta, nhưng giờ đây con không thể phân biệt được. Những ánh mắt khiến tim con lỡ nhịp kia, những lời trêu chọc khiến con thao thức hàng đêm kia, rốt cuộc là chân tâm của ý, hay chỉ là bản năng của dòng máu? Nếu là về sau, vậy con là cái gì chứ? Có phải con chỉ là xuất hiện đúng vào thời điểm đó, địa điểm đó trước mặt y? Nếu đổi lại là người khác, chỉ cần là người thuần huyết, có phải y cũng sẽ làm như vậy không? Con trai, con có thấy hối hận vì đã yêu y không? Con đến đây để giải bày là vì cần sự xá tội của thần. Không, con không hối hận, cũng không cần sự xá tội. Tình yêu của con dành cho y là tội lỗi không thể dung thứ. Con thừa nhận, nếu đã như vậy, phong cổ thư của Đại Thánh Đường Bách Hoa ở Đế Đô có lẽ là nơi con nên đến. Ở đó có bản cổ thư nguyên bản nhất ghi chép về truyền thuyết Hy Kết. Ngài biết về lời nguyền của Hy Kết sao? Ta cũng là một người thuần huyết giống như con. Từ rất lâu về trước, ta cũng từng gặp gỡ một người kế thừa huyết thống vương giả của vu tộc. Nhưng ta lại không được dũng cảm như con. Đi đi, con của ta. Đại Thánh Đường Bách Hoa có lẽ sẽ có câu trả lời mà con đang tìm kiếm.
Đế đô đại thánh đường Bách Hoa. Tổ tiên của vu tộc khi kết đã dùng một nửa máu trong cơ thể làm khế ước để rèn nên hắc kiếm thí thần cho thiên thần xa ngã Lucifer. Máu vu vương trên sống kiếm đã ăn mòn, xuyên thủng kết giới thánh quang. Chư thần nổi giận, giáng xuống thần phạt. Tộc nhân huyết thống vu vương vĩnh viễn thèm khát máu thuần khiết, cũng vĩnh viễn phải chịu đựng sự dày vò của hỗn mang. Sự thu hút huyết khí giữa vu vương tộc và người thuần huyết là một sự hướng về đơn phương. Kẻ khát khao vĩnh viễn đuổi theo, kẻ được khát khao lại hoàn toàn không hay biết. Ta đường đường là lục dực tuyết kiêu chuyên quan sát tình tượng, lại bị coi như bồ câu đưa thư trên truyền thư tình. Chỉ có ngươi là lắm lời. Ta lại hy vọng đó là thư tình đấy. Thưa vương, ngày 15 tháng sau sẽ diễn ra hội đại kỵ sĩ Cảng Dê trước lễ huyết nguyệt. Tin truyền từ Dê nói rằng một lâu bảo thạch được gọi là vật chứa hy kết. Khi đó sẽ được đem ra đấu giá tại nhà đấu giá Cảng Dê. Vật chứa hy kết chẳng phải rõ ràng là nhắm vào dòng máu vu vương sao? Thưa vương, khu chợ lớn trước lễ huyết nguyệt rất phức tạp. Thương nhân các nước đều sẽ đổ về Cảng Dê. Lâu bảo thạch này xuất hiện một cách vô cùng kỳ lạ. Xin hãy cho phép thần đến Cảng Dê để điều tra chuyện này. Không, các bộ lạc phía Tây vẫn luôn không yên ổn. Thảo Nguyên Tình trị cần ngươi, Cảng Dê ta sẽ tự mình đi. Nhưng như thế thì nguy hiểm quá. Sao thế? Lo lắng cho ta à? Ta sẽ cải trang thành một thương nhân đá quý để tránh tai mắt mọi người. Thành Tinh vẫn đã có đại học sĩ Milosi và Esonisi cùng tọa chấn. Không có vấn đề gì lớn đâu. Nếu ngươi không yên tâm thì hãy cho ta mượn xe lăn đi. Chẳng lẽ ngươi lại lo lắng cho xe lăn đến thế sao? Thần không có. Ulysses, ngươi thực sự rất dễ đoán đấy. Ngươi yên tâm đi. Có ta ở đây, ta sẽ không để xe lăn phải chịu thiệt thòi đâu. Xe lăn đối với ta cũng là một người rất quan trọng. Thần biết mà. Thưa vương, ngài có phó thác gì không? Phải phiền ngươi đi một chuyến đến Xương Thệ rồi. Hãy giao bức thư này cho thánh kỵ sĩ trưởng ngài lên hát. Ta đường đường là lục dực tuyết kiêu chuyên quan sát tình tượng, lại bị coi như bồ câu đưa thư trên truyền thư tình. Chỉ có ngươi là lắm lời. Ta lại hy vọng đó là thư tình đấy. Mau đi đi, còn chìm chết tiệt. Thưa ngài thánh kỵ sĩ trưởng, ngày 15 tháng sau, tại buổi đấu giá bảo thạch Cảng Dê, xin ngài nhất định phải cải trang đến đó. Andy Missy. Chỉ vì 4 chữ này, ngài không sợ đây là cái bẫy ta răng ra sao? Dù là bẫy ta cũng sẽ đến. Bởi vì ta muốn gặp em.
Thưa ngài nhà giám định đá quý, nếu ngài cứ tiếp tục nhìn ta bằng ánh mắt như thế, ta sẽ hiểu lầm mất đấy. Rất hân hạnh được gặp ngài, Enderze. Rất hân hạnh được gặp ngài, Ozinian. Ngài Ozinian, Tử tước Lamo trong thư chỉ nói rằng ngài là một nhà giám định đá quý chuyên nghiệp, chứ không hề nhắc tới việc ngài vừa cao lớn, đẹp trai lại còn tài hoa lẫm liệt thế này. Không, ngài quá khen rồi. Thật là quá đáng mà. Mang một gương mặt như thế này để chơi dương cầm, hoàn toàn là đang phạm tội bằng nhan sắc, cậy đẹp bắt nạt người khác. Bỗng nhiên ta không muốn để ngài đến cảng dê nữa rồi. Nhớ đâu có ai đó vừa mắt ngài rồi tranh giành đối tác làm ăn với ta sẽ đau đầu lắm đấy. Enderze, ngài lo lắng ta bị người khác cướp mất sao? Ta có thể hiểu là ngài hứng thú với con người ta hơn là những viên bảo thạch ta chuẩn bị giám định không? Đừng nghĩ nhiều, Ozinian. Số nhà đá quý ta hứng thú cũng nhiều tương đương số bảo thạch vậy. Ngài phải quen với cách nói chuyện của người phương Nam chúng ta đi. Đi thôi, xe ngựa đang đợi rồi, ngài giám định của ta. I see you when you're down and depressed, just a mess. I see you when you cry, when you're shy, when you wanna die. I see you when you smile, and it takes a while, at least you're here. I see you, yes I see you. Xin mời, Ozinian. Giờ chỉ còn lại hai chúng ta thôi. Ozinian, hay là ta nên đổi một cách xưng hô khác? Ngài gọi ta là gì cũng được, thưa bệ hạ Vu Vương. Nhưng sau khi xuống xe, ta chỉ là Ozinian. Lên hát. Việc ngươi tới thực sự khiến ta khá bất ngờ đấy. Ta điều tra được đại giáo chủ Nishinishi đang cố gắng dùng sức mạnh hỗn mang để chế tạo vũ khí hình người. Đúng lúc này, lại xuất hiện một lô bảo thạch gọi là vật chứa hy kết. Nói cả hai hoàn toàn không liên quan đến nhau thì gượng ép quá. Hơn nữa, trong thư em đã viết nhất định phải đến mà. Chỉ vì 4 chữ đó. Ngươi không sợ đây là cái bẫy ta răng ra sao? Dù là bẫy ta cũng sẽ đến. Bởi vì ta muốn gặp em. Thật là nguy hiểm quá, thưa ngài thánh kỵ sĩ. Ngài nói thế này thật là phạm quy quá. Để chuyến điều tra cảng dê lần này có thể diễn ra thuận lợi, tốt nhất ngài nên tiết chế lại một chút. Những lời lẽ táo bạo đó của ngài không tốt cho tim của ta đâu. Ngài Ozinian, khi em ở một nơi gần ta như thế này, ta không thể đảm bảo mình có thể tiết chế được đâu. Ngươi, cứ yên lặng thế này đi. Đến bến cảng ta sẽ buông em ra. The salt it seeps into the pores of my open skin. I wait on you inside the bottom of the deep blue sea. I wait on you inside the bottom of the deep blue. Welcome to my case.